Mẹ đọc chưa? Mẹ đọc rồi nhưng mà đọc tiếp. Con biết màu Mẹ đọc hết đi mẹ thả. Nó đã chụp đi. Còn mấy em? Con không dây cái miệng ra ngoài cho nó chạy ra ngoài. Dạ con không biết. Xin lỗi, hôm qua nói cô chiều mà chiều nó có đột xuất rồi.